toàn thế giới. Đây là một trong Nhật Bản đã thầy của công nghệ đặc biệt sản xuất ra thành kiếm. Vì vậy, chúng ta phải nhớ rằng chúng ta đang đối mặt với một nền văn hóa mà trong đó quân đội chiếm ưu thế trong 400 năm. Điều đó đã cho họ rất nhiều thời gian để tạo thiết bị Em cảnh cắt sát vậy lớn. lên chưa? Được không? Khi sử dụng các phương thức cổ xưa, theo dõi quá trình bằng cách thông minh và nghe lửa. Trắng này đâu chịu dữ quá mà nó không sợ hả? Không sợ luôn hả? Lưu hiền quá. Nó dạy cho em đi luôn. Được không? Hiền luôn ơi. Vào sáng ngày thứ tư, bằng cách nhìn ngay bên trong bức mã của Tatara, Dạ không để ha. đã đến lúc phải phá vỡ lò và trích xuất quả thép. Đâu có chơi lại cắn đâu. Tôi có nhìn thấy cốt lõi, nó có vẻ sẽ đang thở phào nhẹ nhõm. Tôi đang rất hạnh phúc. Hạnh phúc, đúng vậy. Nhưng không ai có thể nhìn đâu ở lúc này. Nó ra nó cắn luôn kìa. Chừng nào chưa lấy được thép ra, họ không thể biết được nó đạt được chất lượng và thanh khí samurai hay chỉ là một con dao nhà bếp. Trời ơi, hồi nãy giờ cũng phải đi ngoài đường á, mà tè chút xíu là tè, chút xíu là tè. Luôn cả nghiệp quá. Vậy là đánh đáy dữ lắm mà. Nó đánh đáy mà nó chờ cái giây phút nó được ra ngoài đường á. Chắc là nó đánh đáy quá rồi, nó chừng đáy. Nó có dữ ghê không? Chỉ sợ. Đấy, con này chỉ giỡn cho ghê. Dẫn đi ngoài đường luôn, vui dễ sợ luôn á. Nó sẽ chết Chịu thành hỉ các là mảnh cùng nhỏ. ngoài đường đó. Quá trình này rất là nặng nhé. Những mảnh dễ vỡ hơn thì giòn hơn. Các bộ phận khó tách ra hơn thì dẻo hơn. Những bậc thầy luyện kim có tay nghề cao nhất là những người có thể cung cấp chất lượng tốt nhất của cả hai loại. Nó cũng giống như khi con bạn chào đời, đó là điều đáng để chờ đợi. Tôi rất hạnh phúc. Nhưng mà tôi khỏi đây có giữ con trắng là nhìn nó cũng dễ thương mà. Ba con luôn nhỏ con. Nhưng Giờ ba bữa mà nếu mà nó khép con chịu quá đi.